Xin chào bạn, mình là Huy, huấn luyện viên của Small Gym. Sau 1, 2, 3, 4, 5 video nói về cái việc tập luyện để tăng cường khả năng phòng chống Covid thì hình như là chúng ta đã quên mất rằng ngoài việc tập luyện thì dinh dưỡng cũng rất là quan trọng. Và cũng tiện là khi mà đọc lại các video cũ được lưu nhiều năm trước thì mình cũng xin giới thiệu với các bạn một video của bác sĩ Joe Prendergast. Cả video thì nó cũng chỉ xoay quanh một cái loại thực phẩm bổ sung duy nhất mà thôi, nhưng nó là thứ có thể đẩy mạnh hệ thống miễn dịch của các bạn lên gấp 3 đến 5 lần. Và chúng ta hãy cùng bắt đầu ở video hôm nay nhé. Xin chào, tôi là bác sĩ Joe Prendergast. Tôi ở đây hôm nay để cung cấp cho các bạn thêm một chút thông tin về vitamin D. Có lẽ tôi sẽ nói rất nhiều, bởi vì từ khi mà bắt đầu sự nghiệp nghiên cứu thì tôi đã rất chú tâm đến vitamin D. Tôi sẽ bắt đầu bằng việc trở lại Detroit và làm việc ở bệnh viện Henry Ford. Và sau đó thì tôi sẽ đến đây và ở lại Đại học California, San Francisco từ năm 1968. Tôi vẫn tiếp tục công việc nghiên cứu khi mà tôi tham gia nghiên cứu tại UCSF. Và điều đầu tiên mà tôi được hỏi trong cái buổi nói chuyện chào đón mình, câu hỏi từ một giảng viên: tôi có chắc chắn rằng là việc bổ sung vitamin D sẽ không có ảnh hưởng đến thận không? Và tất nhiên, tôi chắc chắn với điều này. Ngày càng có nhiều người bổ sung vitamin D, nhưng hiếm khi thấy ai đó có lượng vitamin này ở trong máu vượt quá ngưỡng cho phép. Một nghiên cứu vào năm 2015 đã xem xét dữ liệu từ hơn 20.000 người trong khoảng thời gian là 10 năm. Và nghiên cứu đã chỉ ra rằng chỉ có 37 người có nồng độ vitamin D trong máu đạt ngưỡng 100 nanogram trên ml. Và trong 37 người đó thì chỉ có một trường hợp duy nhất phát hiện phản ứng và ở mức 364 nanogram trên ml. Và ở phần 4 của series tăng trưởng chiều cao thì tôi cũng đã có nhắc đến cái mức độ thông thường của vitamin D trong máu là khoảng từ 20 đến 50 nanogram trên ml. Vitamin D đối với tôi không chỉ là một loại vitamin thông thường, mà thực sự nó là một loại hormone, một loại steroid hormone. Tuy việc nghiên cứu về vấn đề này hơi bị chậm trễ một chút, bởi tôi còn phải chú tâm vào các cái lĩnh vực khác, nhất là về bệnh tiểu đường. Nhưng với tất cả sự quan tâm, tôi đặt sự chú ý của mình vào bất kỳ thông tin nào mà nói về cái vấn đề vitamin D. Và vì vậy, vào cuối những năm 90, chúng tôi bắt đầu có những nghiên cứu đầu tiên về vitamin D và bệnh loãng xương. Và kết quả là vitamin D thực sự tốt cho xương, nhiều hơn rất nhiều những gì mà chúng ta đã từng biết. Nó có thể sẽ thay thế tất cả những cái biện pháp hỗ trợ khác khi mà áp dụng với bệnh nhân loãng xương. Đó là ý kiến của tôi. Và thực sự, vitamin D đang hoạt động rất tốt, giúp tránh được nhiều cái tác dụng phụ bởi các cái biện pháp chữa trị được áp dụng cho bệnh nhân loãng xương. Và khi tiếp tục nghiên cứu thì chúng tôi bắt đầu phát hiện ra rằng có rất nhiều tác dụng của vitamin D đã được áp dụng rất tốt ở trong lịch sử. Và tôi đã phải thốt lên rằng đây thực sự là một cái phát hiện đặc biệt kỳ lạ. Điều đầu tiên mà tôi muốn làm là tìm hiểu lý do tại sao người Đức lại áp dụng bổ sung vitamin D để xử lý bệnh cúm gà. Và họ bắt đầu áp dụng bổ sung vitamin D cho cả những người mắc bệnh lao nữa. Từ năm 1921, phát hiện ra rằng vitamin D làm cho toàn bộ hệ thống miễn dịch của họ trở nên mạnh hơn và có khi là gấp 3 đến 5 lần. Và có vẻ là kết quả này là tốt hơn bất kỳ loại vaccine nào đã được phát minh trong lịch sử và cho phép bất kỳ ai ở Đức đều có thể sống sót qua cái mùa dịch cúm gia cầm nếu mà nó xảy ra. Mặc dù còn phải kết hợp nhiều cái yếu tố khác nhau như là sự kết hợp giữa các loại vaccine, nhưng với tôi, vitamin D vẫn là thứ mạnh nhất trên thế giới mà chúng ta có thể bổ sung để loại bỏ bất kỳ loại virus nào, kể cả cảm lạnh và cúm. Sau đó qua một số nghiên cứu của Úc, tôi phát hiện ra là có thể làm cho cơ thể trở nên tốt hơn, khỏe hơn và tạo ra sự khác biệt lớn trong điều trị bệnh hen. Một số trường hợp bệnh nhân phục hồi tốt có thể giảm phân nửa số thuốc trong phác đồ điều trị và thậm chí một số cá nhân không cần sử dụng thuốc điều trị bệnh hen suyễn nữa. Kết quả điều trị này làm tôi thật quá bất ngờ, vượt qua những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Và sau đó, chúng tôi đã thử nghiệm xem xét và áp dụng cho cả những bệnh nhân ung thư. Tôi nhận được một tờ báo cáo từ Los Angeles Times từ một bệnh nhân, và sau khi liên lạc với anh ấy thì có gửi mail cho tôi. Và kết quả là có 16 ca ung thư lớn từ các nghiên cứu khác nhau ở châu Âu. Và 90% những ca này đều có dấu hiệu tốt nếu mà bổ sung thêm vitamin D. Điều này đưa vitamin D đến một cấp độ mới và chắc các bạn cũng chưa từng được nghe nói tới trước đây. Và tôi cũng vậy. Nhiều khi tôi cũng tự nghĩ rằng là với một thứ có tác dụng quá tốt như thế này thì liệu có độc tính gì đến cơ thể không? Và đó là một ý nghĩ sai lầm. Điều tiếp theo mà tôi học được là không có tác dụng phụ từ vitamin D. Mọi thứ mà chúng tôi nghĩ là tác dụng phụ thì đều là kết quả của những thứ khác thay đổi khi mà cung cấp vào cơ thể một lượng vitamin D quá lớn. Ví dụ như sự điều chỉnh của hormone tuyến cận giáp hoặc là sự hấp thụ canxi tăng lên. Một vài trường hợp được báo cáo sau khi mà sử dụng vitamin D liều cao.
Một phụ nữ có mức độ vitamin D trong máu lên đến 476 nanogram trên ml sau khi mà bổ sung 186.900 IU vitamin D mỗi ngày trong 2 tháng liên tục. Người phụ nữ này được đưa vào bệnh viện sau khi mà cô ta cảm thấy mệt mỏi, buồn nôn, nói chậm, hay quên và xuất hiện các triệu chứng khác. Một trường hợp khác nạp 50.000 IU vitamin D mỗi ngày trong 6 tháng liên tiếp và đã nhập viện liên tục với các triệu chứng như là liên quan đến nồng độ canxi trong máu cao. Thực ra thì tất cả các trường hợp này theo mình thì đều đến từ việc tăng canxi máu, kể cả việc loãng xương và suy thận. Vì vitamin D liều cao có thể dẫn đến lượng vitamin K2 trong máu thấp, và một trong những chức năng quan trọng nhất của vitamin K2 là giữ canxi trong xương và đưa ra khỏi máu. Và khi lượng canxi trong máu cao thì chúng ta có thể có đầy đủ các triệu chứng ở trên như là rối loạn tiêu hóa, như là nôn mửa, đau dạ dày, mệt mỏi, chóng mặt và bối rối, vân vân mây mây. Và kể cả cái việc mà giảm hấp thụ canxi luôn. Tuy biết rằng với các vitamin cần dầu để hóa tan thì nếu mà sử dụng quá nhiều, cơ thể chưa thể hấp thụ được kịp chúng thì sẽ lưu trữ lại. Ok, hơi lan man một chút, cùng quay trở lại với Dr. Joe Prendergast. Sau đó thì tôi đã bắt đầu với một phạm trù nghiên cứu mới về cách mà vitamin D hoạt động như thế nào đối với ung thư vú. Ung thư vú là điều mà tôi quan tâm bởi vì tôi đã nói chuyện với rất nhiều nhà khoa học Đức, chủ yếu là đến từ Hamburg, và họ cho chúng tôi biết được thực sự ung thư phát triển như thế nào. Nó bắt đầu với một vài tế bào và phát triển một vài tế bào nữa. Và sau đó thì bạn sẽ thấy một cục nhỏ tròn ở phần ngực. Nếu có những mô mạch máu xung quanh thì tôi nghĩ rằng là ung thư đã sẵn sàng để di căn. Để xác định được nó chính xác là gì, nó thực sự có đang phát triển nhiều tế bào miễn dịch hơn không? Tình huống này thực sự không thể đánh giá được. Những người đang làm nghiên cứu chỉ có thể đánh giá chính xác qua MRI về tác dụng của vitamin D. Và những gì mà họ thấy là kích thước của tế bào ung thư đang phát triển. Và sau đó thì vitamin D làm cho tất cả hệ thống miễn dịch hoạt động và ung thư biến mất. Đây thực sự là một tia sáng mới và tôi may mắn là một phần trong cái nghiên cứu này. Về tác dụng của vitamin D thì chúng ta bắt đầu nhìn thấy nhiều tiềm năng hơn. Và một ngày nọ, một ai đó gọi đến và nói với tôi về tác dụng của vitamin D đến bệnh nhân ung thư phổi và muốn tôi nghiên cứu về cái trường hợp này. Tôi biết rằng họ đã bắt đầu quan tâm. Sau đó thì tôi có đi châu Âu để nghiên cứu về cái vấn đề này trong vòng 1 năm. Nhưng khoảng 6 tháng sau thì anh ta đã gọi lại cho tôi và thừa nhận về việc là anh ta có một người anh rể là một bệnh nhân ung thư phổi và đã chẩn đoán là chỉ còn sống khoảng 6 tuần. Trong suốt cái thời gian đó thì anh ta chỉ có thể lên mạng và xem về những cái cách để ngăn cản ung thư và tìm ra vitamin D. Và anh ta thấy điều này rất là tuyệt vời, nhưng anh ta không có khả năng để tự nghiên cứu, vậy nên thì mới nhờ tôi làm điều đó. Và tôi đã có hỏi lại rằng là anh bạn đó hiện đang ở đâu. Và câu trả lời hiện tại là anh ấy đang lướt sóng ở Acapulco. Đó có thể là một cái kết tuyệt vời, nhưng chưa phải là kết của câu chuyện, vì đó mới chỉ là câu chuyện của 3 năm trước. Và hiện tại thì anh ấy vừa gọi cho tôi vào Giáng sinh năm nay và nói rằng là muốn cảm ơn tôi một lần nữa vì sự tin tưởng và cũng muốn xin lỗi tôi một lần nữa. Và tôi nói, không có gì to tát đâu anh bạn, nhưng tôi muốn biết là anh rể của anh hiện đang ở đâu. Câu trả lời của anh ấy vẫn là đi trượt nước ở Acapulco hàng năm vào ngày kỷ niệm anh ấy mất. Chỗ này nghe có vẻ hơi lú một chút, nhưng mà theo mình nghĩ thì có vẻ như là ông anh này đã và được giải cho xuống biển Acapulco. Và đây chỉ là một cái câu chuyện trong quãng thời gian mà ông ấy nghiên cứu về tác dụng của vitamin D và ung thư phổi. Tuy vấn đề về ảnh hưởng của vitamin D lên ung thư thì vẫn chưa được làm rõ ràng, nhưng có rất nhiều các nghiên cứu xác nhận là vitamin D phòng ngừa viêm nhiễm đường hô hấp. Và điều này rất tốt cho cái việc mà phòng chống Covid-19 tại thời điểm này. Cùng với việc hỗ trợ song song biện pháp chính là tiêm vaccine Covid. Ok, thì trên đây là tất cả những gì mà tôi muốn nói ở trong series tập luyện cho mùa Covid-19. Có thể nó không được ủng hộ lắm và tôi cũng chắc là sẽ kết thúc nó sớm để chuẩn bị update cho các giải Mr. Olympia sắp diễn ra vào tháng tới. Có thể thì kế hoạch tập luyện để đạt được 5 phút nhịn thở thì sẽ là một bí mật và tôi sẽ ẻm nó lại một chút. Nhưng mà cái kế hoạch để có 3 phút 30 giây thì nó vẫn sẽ luôn ở trên YouTube. Và với 3 phút 30 giây nhịn thở thì tôi nghĩ rằng là các bạn đã thừa khả năng để có thể chống chịu được với Covid-19 rồi nhá. Ok, với các bạn có nhu cầu đăng ký tập luyện online, offline cũng như là đăng ký mua sách chỉ dẫn cơ bắp hay là 13 tuần giảm mỡ thì các bạn có thể liên hệ cho mình tại fanpage Small Gym, Instagram của mình là small.gym hoặc là Facebook cá nhân của mình. Mọi chi tiết thì mình sẽ để ở bên dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình là Huy và mình là huấn luyện viên của Small Gym. Còn giờ thì Thank you very much.